Chào tất cả các bạn nha. Hôm nay có gió ngon ngon đó. Tóc. Rồi đó đi. Không. Không uống, bụng nó đau quá. Uống nước lọc không à. Chuẩn bị nha, hai con chuẩn bị lên. Con này của mình. Gió chưa được ngon, yếu quá. Bơi lại xa chưa cắt lên được. Ừ. Vàng trắng đen, đây là màu cam, cam xanh. Rồi một con sáo này 2,4 m. Gãy xương hả? Cái gì? Đâm xuống được từ trên luôn, nó dứt một phát một xuống từ trên xuống đất luôn, gãy luôn à. Gãy xương luôn. Ờ, đập xuống á. Trời. Hôm qua thả mấy con đâu? Dù mình nó nỉa bên ta. Rồi, phân xuống chỉnh lèo. Dù mình nó bay không nổi luôn. Yếu yếu quá. Có gió ngon lắm. Gió ngon. Gió không? Đâu quá? Đi mua đậu vậy. Đâu hết nhang vậy? Đi mua nhang chơi chưa thấp bán. À, gió ngon lắm anh ơi. Giờ lấy đi. Không bằng mấy bữa, thua bữa chút xíu. Vừa em bay đứng luôn đó. Chỉ luôn. Sao bị gì? Bị gì? Sao? Dân này kêu dữ à. Ê sao? Dữ à.
Vũ gì? Vũ gì? Gì vậy? Gì mà lắng xẹt vậy? Lên em hai vướng dây không hai ơi. Hết gió rồi. Dây quá bình. Chứ dây bất bình ư. Dương dây, dương dây, lại đây anh hai ơi. Dương dây, dương dây, dương dây. Một chùm luôn. Rồi, lên được 4 con rồi. Nhiều đâu anh? Tưởng mày không thả tao đâu vô. Ông tào lao chuyện điện ta điện lại không bút máy luôn. Ông với ai? Ông kêu điện bà Vũ đi. Ờ, lấy luôn á, đang ghiền nữa. Tại vô cái tầng. Sao mà có hả? Tại sao mà có điện bình? Hả? Sáng có vô không? Dạ, đang làm. Tưởng hồi sáng mày đi với ta sáng đi mà rễ á. Điện anh đó, ông đọc cũng đủ đó. Không kẹt chứ, bị đọc kẹt riết rồi. Sáng gió ngon thiệt. Vô quá ngon luôn. Nhiều mình nó nỉu mình nói dữ ta. Không ngon lắm, yếu quá. Dù là đà đó. Chuồng cứng quá, không nói. Lạng không yếu quá. Đến luôn. Rồi được 4 con. Gần dữ hả? Chưa bằng vô em. Em với giường mình là xa. Rồi, 4 chú ngon lành. Wow.
4 mét nữa đây. Cú lửa ạ. Và thấy gió dữ quá. 4 con. Ráp từ nãy giờ. Mảnh đất này thả đá luôn, mênh mông quá rộng. Quá bự. Quá cao. Có dân kêu đều luôn á. Có gió đều rồi đó. Rồi, một em thẫn nữa. Chuẩn bị. Mau lên. Gió tới. Mưa tới luôn rồi nha. Đang mưa nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nhé nha. Wow. Rồi, chào tạm biệt nha. Bye bye.